Puka, Kim Tuấn Kiệt cưới, diễn viên Puka, 34 tuổi và Kim Tuấn Kiệt, 29 tuổi, tổ chức lễ cưới, nghệ sĩ Trường Giang làm chủ hôn, sáng mùng 1 tháng 11. Lễ gia tiên được trang trí với tông trắng, hồng chủ đạo, cặp sao diện áo dài cưới của nhà thiết kế Minh Châu. Buổi lễ diễn ra trong không gian riêng tư, với sự góp mặt của một số bạn bè thân thiết làng sân khấu. Trường Giang, đàn anh từng tác hợp cho Puka, Kim Tuấn Kiệt, đứng ra làm chủ hôn, ca sĩ Ngô Kiến Huy làm phù rể, hoa hậu Khánh Vân là phù dâu. Từ sáng sớm, nhiều đồng nghiệp lâu năm như Dùn Phạm, Trương Thế Vinh, Song Luân, Duy Khánh có mặt, bừng mầm lễ giúp cô dâu, chú rể. Trước lễ cưới, Kim Tuấn Kiệt ra mắt MVM này làm món quà sinh nhật tặng Puka, ca khúc do nhạc sĩ Nguyễn Minh Cường sáng tác theo thể loại pop ballad, gửi gắm mong muốn của chàng trai cùng em rong chơi khắp phương trời. Trong thư gửi khán giả trước kết hôn, cặp sao cảm ơn fan đã hiểu, bảo vệ và tin tưởng suốt thời gian họ chưa công khai chuyện tình. Sau lễ rước dâu, cặp sao sẽ tổ chức tiệc cưới trên một bãi biển ở Cam Danh. Khánh Hòa ngày 4, 11. Cả hai cũng làm tiệc tại thành phố Hồ Chí Minh ngày mùng 6 tháng 11 và một đám cưới khác theo phong cách miền Tây ở Đồng Tháp, quê cô dâu. In Tuấn Kiệt, Puka làm tiệc đính hôn vài tháng với sự góp mặt của nhiều đồng nghiệp như MC Đại Nghĩa, Duy Khánh, Jun Phạm, Khánh Vân, Minh Tú. Ở tuổi 34, Puka nói sẵn sàng lập gia đình khi đủ chín chắn, giờ tôi thấy bản thân không còn trẻ nên luôn mở rộng cửa để tiến tới hôn nhân. Dù vậy tôi vẫn mong phát triển sự nghiệp, gặt hái thêm nhiều thành công, cô từng cho biết.